Máy Cnc Cắt Phay không tay nắm, khoan bản lề, xẻ rãnh lắp chống sập. Dòng máy mang lại sự hiệu quả và tối ưu trong hoạt động sản xuất nội thất cao cấp. Máy thiết kế với 4 đầu gia công, với 4 loại dao khác nhau giúp gia công đồng thời nhiều mẫu mã sản phẩm, giúp tiết kiệm thời gian và tối ưu tiến độ sản xuất. Máy được nâng cấp tính năng quét mã code tương tự như ở các dòng máy khoan Cnc, giúp đẩy nhanh quy trình, đảm bảo độ chính xác gần như là tuyệt đối. Sự ra đời của máy Cnc 4 đầu này sẽ phục vụ trực tiếp cho nhu cầu tiêu dùng của khách hàng. Đối với các công trình, cơ sở hạ tầng cao cấp như chung cư, căn hộ, villa thì đây sẽ là thiết bị thiết yếu cho các nhà đầu tư sản xuất nội thất. Với tiêu chí tiện nghi, tiết kiệm và tối ưu, Cnc luôn là đơn vị đồng hành và phát triển cùng khách hàng trên mọi lĩnh vực. Hãy liên hệ với chúng tôi ngay hôm nay để được ưu đãi tốt nhất qua hotline 0903600113.